Mình đã tốt nghiệp thạc sĩ ở Ý rồi mọi người ơi. Thank you. Congratulations. 2 năm đi du học không dài nhưng đã mang lại cho mình quá nhiều điều đáng nhớ. Nhưng mà khoan nói về những gì được và mất, hôm nay mời mọi người cùng xem hành trình làm khóa luận và bảo vệ của mình ở Ý nha. Hello mọi người, mình đang ở quán cà phê để làm bài luận. Và đây cũng là cái bước gần cuối cùng rồi, nghĩa là mình gần hoàn thành xong cái phần viết của cái bài luận văn tốt nghiệp thạc sĩ của mình rồi. Và đây là hôm nay mình sẽ kể cho mọi người toàn bộ cái quá trình mà mình đã làm, từ cái đoạn chọn chủ đề đến cái thời gian đến khi mà mình defense, nghĩa là bảo vệ luận án tốt nghiệp nhé. Mình không biết là các trường đại học khác như thế nào, nhưng mà ở trường đại học của mình ở Ý, để mà bắt đầu viết khóa luận ấy, thì mình sẽ phải, một là tự chọn chủ đề và hai là phải tự liên hệ với các giáo sư để mà họ hướng dẫn cho mình. Thì đương nhiên là nếu mà đến cuối cùng mà kiểu bạn không thể liên hệ với ai thì trường hoặc là khoa cũng sẽ hỗ trợ bạn để mà có giáo sư phù hợp. Thì nó sẽ có hai cách để chọn topic. Một là bạn sẽ tự suy nghĩ về những cái vấn đề mà mình quan tâm, mình muốn làm nghiên cứu, sau đó thì bạn sẽ liên hệ giáo sư, và giáo sư sẽ, nếu mà thấy là cái chủ đề này hợp lý hoặc là có liên kết, có liên quan đến chuyên môn của mình, thì giáo sư sẽ đồng ý nhận bạn để hướng dẫn cho bạn. Thứ hai là một số giáo sư cũng mong muốn là nghiên cứu về một chủ đề nào đó nhất định, thì các thầy cô cũng sẽ thông báo là nếu mà bạn có nhu cầu tốt nghiệp vào thời điểm này và làm với cả giáo sư này thì bạn có thể chọn cái topic này và liên hệ với thầy cô, thì thầy cô sẽ hướng dẫn bạn luôn. Thì đấy là hai cách. Thì mình đã chọn cách thứ nhất, đấy là mình quyết định là mình sẽ tự chọn topic và sau đó thì mình tự liên hệ với thầy cô. Đầu tiên, sau khi mà mình đã chốt được một cái topic chung chung, cô có email của mình là bây giờ hãy set up một cái cuộc meeting online đi để mà trao đổi kỹ hơn về cái chủ đề này, cũng như là cô bảo là cô sẽ gợi ý cho mình những cái bước rồi là những cái cách để mà bắt đầu làm. Đầu tiên là mình sẽ lập một cái file Excel như thế này và mình list ra là ok, cái thesis topic của mình là Rebranding Focusing on Goodwill for Iconic Brands. Đó, thì mình bắt đầu đi tìm những cái bài báo khoa học, những cái nghiên cứu mà họ viết về rebranding. Mình tìm hiểu xong thì mình sẽ list ra một vài cái câu hỏi để mà discuss. Và không chỉ là mình kiểu đặt câu hỏi, mình sẽ list ra một số kiểu pros and cons của từng cái, để mà khi mà nói chuyện với cô ấy, thì cô cũng thấy là mình đã cân nhắc với cả cái vấn đề này rồi, chứ không phải là kiểu mình cứ hỏi thôi. Rồi để mà làm phần literature review này thì mình đã có lập hai cái bảng trên Excel, một là reference và hai là theory. Thì đại khái nó là như thế nào? Đầu tiên là reference, là mình sẽ tổng hợp tất cả những cái bài báo liên quan đến những vấn đề. Đây mình có chia ra là kiểu đây là iconic brand, đây là rebranding, để link và để tên bài báo này. Mình note ra là ok, cái bài báo này tại sao nó lại dùng được, ví dụ như cái bài báo này tập trung về cái gì, cái này thì có framework, cái này thì liên quan đến methodology, cái này là về definition, cái này là những cái principle người ta nói đó. Thì mình cứ tổng hợp hết tất cả những cái ở đây. Thì có hai cách để mà mình tìm được những cái bài báo như thế này. Một là mọi người có thể dùng cái tool này, nó là một cái AI, một bạn người Đức đã chỉ cho mình, đấy là Elicit. Thì cái Elicit này, khi mà mọi người kiểu gõ cái research question của mọi người ra ấy, ví dụ như là rebranding for goodwill hay gì đó, thì nó sẽ ra một loạt những cái bài báo. Đây mình sẽ để hình ở đây, là nó sẽ ra một loạt những cái bài báo liên quan đến cái chủ đề đấy. Và thứ hai, đấy là khi mà mọi người đọc những cái bài báo ấy, thì bao giờ nó cũng có một phần là literature review để mà nói về những cái nghiên cứu từ trước của cái vấn đề này, đúng không? Thì đấy cũng chính là một nguồn rất tốt để mà mọi người dò lại những cái bài báo từ trước. Đây thì trong cái bảng theories là mình cũng đã để là definition, framework, rồi là reference, rồi có một cái phần là inconsistent finding. Cái này là mình sẽ để nốt, nếu mà trong trường hợp khi mình đọc giữa hai cái bài báo nó có một cái điểm nào đấy kiểu trái ngược nhau, thì mình sẽ nốt vào. Nó cũng là một cái phần kiểu tìm hiểu khá là thú vị cho bài. Cái quá trình mà nó đau đớn và khó khăn nhất đấy là quá trình phỏng vấn. Thì để mà phỏng vấn được ấy, mình sẽ phải tuyển được người, đúng không? Thì mình tìm được người xong rồi mình lại phải nhóm họ vào các cái nhóm. Và khi mà nhóm vào nhóm xong ấy, thì mình lại phải
mọi người cùng một thời điểm, thì mọi người hình dung là kiểu hẹn một người đã khó rồi, mình lại phải hẹn kiểu 4 đến 5 người cùng một lúc. Và đặc biệt là trong cái thời điểm mình làm là cái thời điểm mùa hè, tất cả những bạn bè mình là đều đang đi du lịch rồi là không ở thành phố mình ấy, thế nên là mình phải làm các cái buổi phỏng vấn online, và mình cũng phải tìm một cái khung giờ nào mà tiện cho tất cả mọi người. Và cái này nó không dễ, bởi vì bạn bè mình thì một là ở rất nhiều múi giờ trên thế giới, và thứ hai là mọi người cũng rất là bận rộn. Mình đã phải kiểu đổi nhóm rất nhiều lần, hoặc là thậm chí là kiểu quyết định là thôi bỏ bạn này ra, thêm bạn kia vào này kia để cho nó phù hợp với cả cái quá trình mình làm. I would choose someone with friendly, maybe support your first, so I really support. Trong vòng 1 tháng, mình đã phỏng vấn 8 nhóm, tổng cộng là 35 người. Trong quá trình phỏng vấn, bên cạnh những câu hỏi thì mình cũng show cho các bạn những hình ảnh này, thông tin và số liệu về các chiến dịch và bê bối của Nike như thế này. Sau khi phỏng vấn, mình sẽ có transcript là các bản ghi lại toàn bộ những câu hỏi và câu trả lời của từng nhóm diễn ra trong buổi phỏng vấn. Rồi, transcript xong rồi, viết hết mọi thứ ra rồi, bọn nghĩ thế là xong á. Mọi người có thể paste toàn bộ cái đấy vào trong phần findings của mình á. Đương nhiên là không rồi, đúng không? Mình sẽ phải chọn lọc thông tin và sắp xếp thông tin. Tiếp theo sẽ là 2 phần quan trọng nhất của bài luận là discussion, khi mà mình sẽ phân tích dữ liệu thu được này và đưa ra những nhận định như là bài của mình xác nhận, mở rộng hay thậm chí là có những phát hiện nào khác so với những lý thuyết trước đó. Và thứ hai là phần implications, là những kết quả nghiên cứu của mình sẽ áp dụng như thế nào cho phần học thuật về các định nghĩa mình nhắc đến, hay là cho các doanh nghiệp thương hiệu trên thực tế. Sau khi hoàn thành phần viết, giáo sư sẽ đưa bài của mình lên hệ thống để check đạo văn và AI, sau đó xác nhận để mình có thể tham gia bảo vệ. Đến phần làm slide bảo vệ, slide của mình sẽ có gần hết tất cả các phần chính trong bài thesis như là literature review, methodology, findings, discussions và implications. Tuy nhiên thì mình sẽ chỉ tập trung nói về những phần chính và cốt lõi của bài thôi, vì mỗi người chỉ được trình bày trong khoảng 10 phút. We are practicing. Hello mọi người, mình đang ở nhà và mình vừa nhận được một đơn hàng. Mọi người biết là gì không? Mình thử đoán xem. Sau đấy mình sẽ unbox nha. Thì cái này tại sao nó nằm trong cái video này của mình là bởi vì cái này nó phục vụ cho việc tốt nghiệp của mình. Bọn mình bảo vệ xong luận án là coi như là xong cái bằng á, thì bọn mình sẽ thay vì là mặc áo cử nhân hay là đội cái mũ tốt nghiệp thì ở Ý người ta sẽ đội một cái vòng nguyệt quế ở trên đầu. Thì đây sẽ là cái vòng của mình. Rất là tốt. Vòng này thì vì nó làm bằng hoa với lá nên là nó khá là đắt, và mình đặt hơi sớm vì mình sợ là kiểu nếu có vấn đề gì mình có sửa được ấy, và nó hơi sớm quá. Mình cũng chưa đọc kỹ, mình cũng không biết tiếng rõ lắm, nhưng đại khái là người ta chúc mình may mắn. Wow, mình còn ngửi thấy mùi rất thơm nha. Lá và hoa là thật. Có cái quả này sẽ là quả bằng nhựa và ribbon. Thôi mình sẽ không đội thử đâu, bởi vì là bây giờ mình phải đi đã, nhưng mà mình sẽ cho mọi người xem ảnh tốt nghiệp của mình đội cái này nhé. Mọi người ơi, này, mình đã in xong cái thesis của mình rồi, màu đỏ bordeaux đó, in chữ màu vàng. Cái này là mình sẽ gửi email cái bài thesis của mình cho bên dịch vụ in của trường. Sau đấy thì họ sẽ gửi cho mình một cái kiểu giống như là một cái catalog ấy. Họ sẽ có một list màu này, một list những cái loại bìa khác nhau, rồi là các cái màu chữ này nữa. Thì mình thấy là cái màu này là trông kiểu xịn sò nhất. Cái bìa là mất 25 đồng, còn phần bên trong là mất 9 đồng, thì tổng cộng là 34 đồng. Cũng ok, tại vì in ở trường thì rẻ hơn rất nhiều, in ngoài sẽ siêu đắt. Ok.
Ngày bảo vệ đến rồi, mình đã quyết định mặc áo dài Việt Nam cho ngày trọng đại này. Các bạn này, bố mẹ các bạn và thậm chí là thầy cô đều khen áo dài của mình đẹp hết. Then to from again, it's going to be consistent with the theme of the session to an extent about goodwill, public relations, and how those messages actually resonate. We're going to look into a company we discussed before, Nike, but this time focusing more on the rebranding process and basically whether it works or not. What do people think? So, the floor is yours when you're ready. Present about my basic topic on the rebranding focusing on goodwill for iconic brands, the impact of PR activity in the case of Nike's rebranding. So I adopt qualitative research and I have collected primary data through 8 focus groups with 35 participants. All of my participants are from age 20 to 30 and from different countries around the world. During the focus group, I used the campaign's materials of Dream Crazy and Move to Zero, as well as the news about Nike scandals, as stimuli to explore deeper conversation. Thematic analysis also have been conducted, and I have found 5 main themes, finding that risky decision can enhance credibility. Therefore, if the brands can show that they involve risks in their campaigns or in their decision, they can earn more trust from the consumers. And finally, they should continuously and consistently demonstrate the structural accountability in their campaigns and communication. If they're a common importance or if Nike is just an outlier in this topic. So that's all of my presentation. Thank you. Very nice presentation. Thank you very much. I want to make it a little bit of a difficult question, maybe, but if you cannot answer, don't worry about it. It's just my observation. Okay. So you mean kind of truthful in a way that they do what they promised to do? They keep their promises. Yeah, it's a complicated term, so I just wanted to make sure to define it. Okay? Yeah. Can I follow up briefly? So you didn't give them a definition of authenticity beforehand, or yes? Yeah, no, I don't give them the definition. With a purpose? Was it done on purpose? Yeah, I don't want to have some bias in my Influence. interviews. Thank you. Thank you very much. Having examined the certificate of education, assessed and listened to the discussion of the thesis of the candidates, we are comparing a master's degree in international management and marketing belonging to class LM77 to and Hien Tuk Trong with a grade of 108 out of 110. Person to the achievement of this title, by virtue of the authority conferred on me by the rector, I proclaim you master's graduates in international management and marketing. Congratulations. Congratulations. You have to wave in the video. Thank you. As long as I can translate that. Or you have to tell me what it is. Lúc này mình
cảm thấy cực kỳ vui và tự hào luôn, vì mình đã dành tâm huyết, thời gian và nỗ lực hết mình để hoàn thành 2 năm học thạc sĩ này. Nhân dịp này thì mình cũng muốn cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi hành trình của mình trong suốt thời gian vừa qua. Những comment, này, tin nhắn và sự yêu thích của mọi người đã giúp mình cảm thấy rằng mình không cô đơn và tiếp thêm động lực để mình tiếp tục cố gắng. Và chắc chắn là những câu chuyện của mình vẫn chưa khép lại tại đây, vì vậy mọi người đừng quên like và subscribe mình nhé. Love you!